花果园，下车的乘客请提前做好准备。The next station is 花果园. Trong ngôi nhà này chỉ có một hộ gia đình sinh sống mà thôi mọi người ạ. Một hộ gia đình sinh sống mà thôi. Và giá trị của căn nhà này theo ước tính của truyền thông Trung Quốc là từ 9.500 cho đến khoảng 10.000 tỷ tiền Việt Nam mọi người ơi. Ôi rồi đến chỗ này mới thấy nhiều gái sinh Trung Quốc thật mọi người ạ. Các bạn ăn mặc lại còn đẹp nữa. Hai bạn này đẹp chưa? Bạn này đẹp chưa? Quý vị khán giả thân mến, chào mừng quý vị khán giả đến với kênh của Vương Linh Vlog. Hiện tại thì Linh đang ở trên một con đường thuộc quận trung tâm của thành phố Quý Dương, tỉnh Quý Châu, Trung Quốc. Và ngay tại vị trí này, Linh sẽ đi một chuyến tàu điện ngầm để đến với một ngôi nhà cực kỳ đặc biệt tại thành phố Quý Dương. Và ngôi nhà này thì không chỉ đặc biệt ở tại thành phố Quý Dương nói riêng này đâu, mà nó nổi tiếng trên khắp toàn Trung Quốc. Khi ai đến với Quý Châu này thì nhất định họ sẽ đến ngôi nhà này để tham quan, để ngắm nhìn, để chụp hình. Và ngay bây giờ đây thì mời quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng di chuyển theo Linh. Thưa quý vị, từ vị trí này Linh sẽ đi khoảng gần 3 km bằng tàu điện ngầm thì mới đến được cái con đường có ngôi nhà đó. Nhưng mà ở đây thì Linh muốn cho quý vị khán giả xem đó là những cái khung hình về những cái ngôi nhà ở ngay tại con đường thuộc quận trung tâm, quận Nam Minh của thành phố Quý Châu. Đó, xung quanh đây thì có rất là nhiều những tòa nhà cao tầng. Và ở đây vì là gần với khu vực tàu điện ngầm cho nên là chúng ta sẽ thấy khá nhiều những người đi lại. Và ngay tại vị trí này đây thì sẽ có một cái lối xuống với tàu điện ngầm. Lối xuống này là bằng thang máy, nhưng mà Linh thì muốn lên trên kia một chút nữa. Sau đó thì mình sẽ có thể là mình sẽ đi ở cái lối ở trên kia. Về cái con đường ấy thì Linh đã xem trước ở trên bản đồ rồi, cho nên là mình đã biết cách là mình sẽ cần phải là xuống cái lối nào. Đó, đây này, cho quý vị khán giả xem này. Họ sẽ đi xuống bằng thang máy ở đây. Đây, họ sẽ đi xuống bằng thang máy ở đây. Đó, thang máy ở đây mọi người nhé. Và như mọi người thấy đấy, đây là một cái thành phố chỉ thuộc một trong những cái tỉnh nghèo của Trung Quốc thôi, tỉnh Quý Châu. Đó, và Quý Châu ấy thì ngày xưa ấy, trước đây ấy, nó là cái tỉnh nghèo nhất của Trung Quốc đấy mọi người ạ. Nhưng mà những năm gần đây thì nó đã vươn lên một cách rất là mãnh liệt bằng cái việc là phát triển về công nghiệp mọi người, về công nghệ mọi người nhé, về công nghệ chứ không phải công nghiệp. Đó, cực kỳ ấn tượng luôn, từ một cái thành phố miền núi nhưng mà họ lại phát triển khởi nghiệp về những cái lĩnh vực công nghệ rất là mạnh. Ngoài ra thì ở ngay tại Quý Châu này thì có một cái thương hiệu rượu rất là nổi tiếng, đó là rượu Mao Đài. Đó, và riêng cái doanh nghiệp rượu Mao Đài đó thì đóng góp đến trên 30% GDP của cái tỉnh này nói riêng. Đây là lối xuống tàu điện ngầm đây. Chúng ta sẽ xuống đây và sau đó thì lên chuyến tàu điện ngầm để đến với khu vực có ngôi nhà đó đang tọa lạc. Và ngay cái lối ra thì chúng ta sẽ thấy là những người dân, người ta bán những cái gọi là những cái loại đồ ăn vặt. Đây này, thì họ bán ở đây thì thực ra là họ cũng bán vừa bán vừa chạy đấy. Có nghĩa là thỉnh thoảng vẫn sẽ có những người mà quản lý đô thị ấy, thì họ cũng qua và họ cũng đuổi thôi. Khi mà có những người đến đây thì là chắc chắn là những người này sẽ di chuyển. Và đây này, đây là một cái sạp hàng của một cái gọi là gánh hàng của cái cô này. Cô ấy bán mận và cái loại quả kia thì tên gì Linh lại quên mất rồi. Đấy, quả kia kìa. Đó. Như nào? Ủ khoai, 5 đồng là 1 cân mận mọi người ạ. Đó, cái quả kia thì rất là lạ mắt này, rất là lạ mắt với mình. Hình như là quả cũng không phải quá là lạ đâu, nhưng mà mình quên mất tên rồi. Mình cũng từng thấy rồi. Ngoài ra thì còn có những cái gọi là những cái ăn vặt khác. Và lối này thì cũng có thể xuống này. Đấy, lối này cũng có thể xuống này, vừa lên vừa xuống. Đó, ở mỗi thành phố gọi là thành phố miền núi thôi mọi người nhé, nhưng mà cái hệ thống về giao thông công cộng, về quy hoạch đường xá thì mình thấy là cũng nói chung là cũng rất là tốt đấy. Đây, khi mà ở những cái ngã tư to như thế này đây thì để mà sang ngã tư ấy thì họ nhất định là họ phải qua những cái hầm đi bộ kiểu này, hoặc là dưới đây là cái đường dành cho tàu điện ngầm. Còn bây giờ thôi, bây giờ thì chúng ta sẽ xuống dưới này và mua vé, sau đó thì di chuyển đến cái khu vực ngôi nhà đó.
Đây, cái vị trí Linh đang đứng ở đây cũng là một con đường rất là nổi tiếng tại thành phố Quý Dương đấy mọi người ạ. Và trong tập sau thì Linh sẽ quay những hình ảnh liên quan đến con đường này. Tại vì Linh muốn là dành để quay nó vào buổi tối thì trông nó sẽ đẹp hơn. Con đường này là gọi là đường đại lộ nhân dân. Đó. Đây là lối xuống tàu điện ngầm này. Không biết là do cái đợt mưa lũ vừa rồi thì ở thành phố này có bị ảnh hưởng gì không khi mà họ xây những cái gọi là hệ thống nhà ga tàu điện ngầm thì dưới lòng đất mà, cho nên là không hiểu là những cái đợt mưa lũ mà rất là nổi tiếng vừa rồi ấy, ngay ở Việt Nam của chúng ta cũng xem được rất là nhiều những hình ảnh ở đây, thì không biết là cái chỗ này thì có bị ảnh hưởng gì nặng nề không. Ui, đông người cho mọi người ơi. Đấy, xuống dưới này đông như vậy luôn này. Cái giờ này mọi người đi tàu điện ngầm cũng nhiều, bởi vì đây là 6 giờ, có nghĩa là cái giờ này cũng tan tầm các thứ. Mình thì mua vé bằng cách là mua ở đây. Đó. Những người Trung Quốc thì họ có gọi là cái căn cước công dân rồi ấy, hoặc là họ chỉ cần sử dụng điện thoại thì họ quét một cái là xong. Còn mình thì mình sẽ phải mua theo cái kiểu thủ công, có nghĩa là mình sẽ lấy một cái thẻ. Đó, từ vị trí này thì chúng ta sẽ vào đây và quét cái thẻ ở đây. Đấy, những người Trung Quốc thì người ta chỉ cần quét mặt thôi, còn mình thì sẽ quét thẻ. Và xuống dưới. Đó, tại vì tàu nó sẽ ở bên dưới mà. Đấy, xuống 2 lần như vậy là cũng phải chắc tầm 100 mét không nhỉ mọi người nhỉ? Chắc cũng tầm đấy đấy mọi người ạ. Ở dưới lòng đất luôn. Đây thưa quý vị, tàu thì ở hai bên, đây là một bên rồi. Và còn cả bên này nữa. Bên này thì những người này là người ta vừa xuống đây. Và bây giờ mình sẽ xem cái hướng đi là cái hướng nào thôi và mình lên thôi. Vào cái giờ này rất là đông người cho nên là mình sẽ phải đứng sẵn ở đây thôi, để lát nữa mình lên cho nó tiện. Ui, đông người lắm. Và Linh sẽ lên bên này là đúng rồi, mình đã xem kỹ rồi. Mình chỉ cần đi đến cái ga Tây An ở trên này. Đó, ga Tây An ở trên này. Có nghĩa là đến mình sẽ đi tất cả 3 chặng tính từ chặng này. Đó. Và xuống để đi xuống cái Lai Ba, có nghĩa là chuyển tàu ấy. Đấy, chuyển đường tàu ấy. Đây, tàu đến rồi và bây giờ thì chúng ta sẽ lên thôi. Cái giờ này rất là đông đây. Mình ở toa cuối cho nên là đỡ hơn này, lên dễ hơn. Đông chưa? Di chuyển rất nhanh thôi và bây giờ thì Linh sẽ lên trên đường này và lên Lai Ba. Đó, lên Lai Ba để mình lại đi một cái chuyến tàu khác. Đi ở dưới đất thì nó nhanh lắm, với cả là cái chi phí để mà di chuyển cho mấy quãng đường dài khoảng 3 cây của Linh thì nó chỉ 2 tệ thôi, có nghĩa là khoảng hơn 7.000. Đó. Lại chờ tàu và lên thôi. Đấy, ở một cái thành phố thuộc cái tỉnh nghèo của Trung Quốc thôi mà người ta đã xây dựng được những cái hệ thống gọi là đường, những cái tuyến tàu điện ngầm như vậy. Phải nói thực sự là rất là tiện lợi cho người dân. Thưa quý vị, là bây giờ thì Linh đã hoàn thành 2 chuyến gọi là tàu điện ngầm liên tiếp với nhau, và bây giờ thì mình sẽ ra theo cái cửa B ở trên kia. Ở đây thì nó đều có những cái chỉ dẫn rất là rõ ràng rồi, cho nên là rất là đơn giản thôi. Đó. Khi mà qua đây thì quý vị khán giả có thể thấy này, những người Trung Quốc người ta chỉ việc là quét mặt ở trên kia thôi kìa. Đấy, quét mặt và trả tiền. Còn mình thì là mình dùng cái thẻ như này. Mình dùng cái thẻ như này. Đó. Mọi người chỉ việc quét mặt, trả tiền, thế là xong. Đó, đơn giản lắm. Đây, mình ngoại quốc cho nên là mình sẽ nhét thẻ vào đây. Đó, thế là xong rồi. Sau đó thì chúng ta sẽ ra theo cửa B ở trên này. Nó có chỉ dẫn rõ ràng lắm mọi người ạ, cho nên là có thể là đi 1-2 lần đầu thì bỡ ngỡ thôi. Đi đến vài lần thì gọi là thuộc ngay. Đây, lên theo cầu thang điện khoảng 50m, 60-70m là sẽ đến với mặt đất. Rồi thưa quý vị, sau khi mà Linh ra khỏi Lai Ba đây,
Đây chính là cái cửa B của Lai Ba này. Đó, mình sẽ lại tiếp tục đi bộ theo cái chỉ dẫn của điện thoại là cái này. Đây, và chúng ta sẽ cần phải đi bộ 830m. Thì ở trên app ấy nó đã có đầy đủ những cái này rồi, và nó có cả điều hướng đi bộ. Đây, chúng ta chỉ cần đi theo cái lộ trình nó đã vẽ ở trên app rồi thì sẽ đến được cái nơi cần đến thôi. Nhưng mà mạng có vẻ là hơi chậm, cho nên là bật mãi không xong đây. Cái này là Linh dùng cái sim Hồng Kông mọi người nhé. Linh không dùng sim Trung Quốc. Sim Hồng Kông thì chúng ta có thể vào được Facebook này, vào được YouTube này. Đó, tuy nhiên là cái TikTok thì vẫn không vào được đâu. Và sim này thì Linh có bán đấy. Nếu mà quý vị khán giả có đi du lịch Trung Quốc thì có thể liên hệ với Linh. Hoặc là những cái tour mà liên quan đến du lịch Trung Quốc thì Linh đều có. Và ngay đây thôi, ngay ở bên này thôi là cái con đường của họ đây. Đó. Và Linh cũng ngó nghiêng thì thấy rằng là ở bên này cũng có một số những cái tòa nhà kia kìa. Hình như kia được gọi là tòa tháp đôi của thành phố Quý Dương. Đó, những cái công trình biểu tượng, biểu trưng của thành phố này. Và con đường ngay dưới này thôi, nó rất là rộng rãi đây. Đó, thì hôm trước là Linh hóa ra là cái ngày đầu tiên ấy thì là Linh đã cùng bạn Vương Khang là ra khỏi cái quận trung tâm. Vậy nên là mình nhìn thấy nó Quý Dương nó cứ nghèo nghèo. Linh không nghĩ rằng là tại sao lại có thể là mình ở một cái thành phố Trung Quốc không nghĩ là nó nghèo đến như vậy. Thì hóa ra là mình đã đi ra ngoại thành. Đó, đấy. Đây, ngay ở cái lối ra tàu điện ngầm thì tóm lại là ở đâu thì cũng vậy thôi, bán rất là nhiều những cái đồ ăn vặt các thứ. Đông người lắm, rất nhiều bạn trẻ đấy. Bây giờ chúng ta đi theo bản đồ nhé. Chúng ta sẽ đi theo bản đồ để đi bộ đến cái hướng đó. Đây này, bản đồ nó đã điều hướng như vậy này. Mình cứ đi theo hướng mũi tên thôi. Hướng mũi tên ở đâu thì mình sẽ đi hướng đấy. Chúng ta sẽ phải đi theo cái hướng kia. Địa hình của cái thành phố này, tóm lại của cả tỉnh Quý Châu, nó là địa hình đồi núi rồi. Và hầu hết là núi cao đấy nhá. Hầu hết là núi cao. Còn ở trong thành phố Quý Dương này thì chúng ta sẽ gần như là chúng ta sẽ kiểu như là lên dốc, xuống dốc liên tục. Kể cả cái con đường phía trước mặt quý vị khán giả đang nhìn thấy đây cũng là một cái hướng đi lên này là lên dốc đấy nhá. Có vẻ là nó cũng không quá là dốc đâu. Còn đoạn này thì nó không quá là dốc đâu. Nhưng mà khi mà di chuyển ở trong thành phố Quý Dương ấy, thì chúng ta sẽ phải đi qua nhiều con dốc như vậy. Và ông chú này là ông chú gọi là làm nghề xe ôm đây. Những cái nghề xe ôm thì thường là người ta sẽ đi xe máy này và có một cái gọi là mái che ở trên cái xe của họ. Đó, Linh đi theo cái hướng này. Đây này, cái mũi tên nó chỉ đi đâu thì mình cứ đi như thế thôi. Cái quan trọng của cái việc sử dụng bản đồ ấy là mình biết cái điểm cần đến của mình là gì, sau đó thì mình copy vào đây thôi. Chứ còn Linh đâu có biết nhiều tiếng Trung Quốc đâu. Có thể nói một chút nhưng mà chữ viết đấy là tại vì Linh không học kỹ cho nên là cũng không nhận diện được đâu. Chỉ có là copy với paste thôi. Rất là đông người. Khi mà mình vào trung tâm rồi thì mới thấy là nó đông đúc. Nhưng mà cái khu vực trung tâm nhất là chính là cái khu vực mà lúc nãy Linh bắt đầu xuống tàu điện ngầm ấy, mới là trung tâm nhất. Không ngờ là cái đoạn này có một vài những cái chiếc xe điện công cộng này. Tại vì ở thành phố này ấy, nhất là ở hai cái quận trung tâm này cả hai hôm nay Linh tìm thì đều gần như là không có xe điện công cộng. Bởi vì là cái địa hình ở đây nó nhiều con dốc quá, cho nên là những cái xe điện công cộng kiểu này thì có lẽ là nó yếu, cho nên là người ta không, nó tùy quận sẽ áp dụng. Đến cái quận này thì bắt đầu lại thấy có xe điện cho thuê này, có vẻ là tiện lợi đây. Đấy, những cái xe ở đây thì nó cũng cũ kỹ hơn nhiều so với xe ở những cái thành phố khác, hoặc là ở cái quận khác mà Linh đi. Hôm trước khi mà Linh đến đây, Linh sang đầu tiên là Linh sang cái quận Bạch Vân ấy, thì cái quận đó là cái quận ngoại thành. Đó, vậy nên là người ta vẫn có những chiếc xe điện này. Với cả địa hình có thể là cái địa hình ở đấy nó bằng phẳng hơn cái quận này nói chung ấy, cho nên là người ta sẽ chấp nhận cho mình gọi là có những chính sách cho cái xe điện công cộng đó. Bây giờ hình như là chúng ta sẽ phải lên cái hướng về muốn sang đường đúng không? Phải đi theo cái vòng vòng như này này. Thì có lẽ là chúng ta sẽ phải lên cái đường cầu trên cao ấy. Sau đó thì sang bên kia đúng không nhỉ? Đúng rồi. Chúng ta sẽ lên cầu trên cao và bước qua đường để đến hướng bên kia.
Và ở đây cho quý vị khán giả xem này. Đây. Đó, đây chính là hầm đường bộ và hầm xuyên núi ấy, là hầm xuyên núi. Và ở đây ấy, không phải chỉ riêng ở đây đâu, ở Trung Quốc nói chung ấy, là người ta làm đường ấy là nói chung là nó phải là gọi là quá là đỉnh rồi. Người ta chuyên là kiểu gặp núi là người ta xuyên núi luôn. Và kể cả ở trong thành phố cũng vậy thôi, thì chúng ta sẽ bắt gặp nhiều những cái hầm như này. Bây giờ chúng ta lên trên đã, lên trên sau đó để bước sang bên kia, đi thẳng theo cái hướng này thì sẽ ra đến với cái tòa nhà đó. Tòa nhà này là cực kỳ đẹp và cực kỳ nổi tiếng tại Trung Quốc mọi người nhé. Đây, chúng ta sẽ lên trên này. So với những cái thành phố khác ấy, thưa quý vị, so với những cái thành phố khác của Trung Quốc ấy, thì quý vị khán giả có thể nhìn thấy này, ở đây có rất là nhiều xe máy nha. Ở đây tỷ lệ xe máy rất cao bởi vì cái địa hình dốc, cho nên là có lẽ là người ta vẫn phải sử dụng xe máy nhiều thôi. Còn xe điện thì làm sao mà khỏe bằng xe xăng được, đúng không ạ? Và chưa cần đến cái tòa nhà đó đâu mà ở đây Linh đã thấy những cái ngôi nhà nó rất là khủng khiếp rồi đây này. Trời ơi, khu này có lẽ là khu nhà giàu. Trời ơi, nhìn kìa. Nhưng mà có vẻ như là cái ngôi nhà này không biết là có phải là ngôi nhà mà nổi tiếng trên mạng không. Lát nữa mình đứng ở cái góc khác mình nhìn có lẽ là nó sẽ rõ ràng hơn. Đấy, và bao quanh cả cái khu này thì là toàn là những cái nhà chung cư như này thôi. Ui, đại chung cư luôn. Trong này có lẽ là tối cũng vui đấy mọi người. Tôi thấy đông người lắm, với cả là cái quảng trường đây nó rộng ấy. Toilet công cộng này. Đây. Đó. Sẽ đi theo hướng này. Mình sẽ bước theo cái hướng trên này đi. Đây là phần đường dành cho người đi bộ đấy. Đẹp nhỉ. Có lẽ đúng rồi, có lẽ đây chính là cái tòa nhà nổi tiếng ở Quý Châu đây rồi. Đây, lát nữa Linh sẽ quay trực diện, quay thẳng từ xa thì quý vị khán giả sẽ thấy là nó kinh khủng như thế nào luôn. Đây rồi thưa quý vị, đây chính là ngôi nhà giàu nhất thuộc tỉnh nghèo nhất nhì của Trung Quốc. Và điều đặc biệt hơn cả đó là ngôi nhà này không phải là trụ sở của một tập đoàn, một doanh nghiệp hay là một trụ sở của cơ quan nhà nước nào cả. Mà trong ngôi nhà này chỉ có một hộ gia đình sinh sống mà thôi mọi người ạ. Một hộ gia đình sinh sống mà thôi. Và giá trị của căn nhà này theo ước tính của truyền thông Trung Quốc là từ 9.500 cho đến khoảng 10.000 tỷ tiền Việt Nam mọi người ơi. Nó quá là rộng luôn. Và người ta còn đang đồn đoán rằng là chủ nhân của ngôi nhà này thực sự thì không biết là ai, nhưng nhiều người tin rằng chủ nhân cũng chính là chủ nhân của những cái tòa chung cư ở ngay xung quanh khu vực này luôn. Và cả cái khu vực này thì được gọi tên là khu Hoa Quả Viên. Một cái tên nghe rất là Tây Du Ký đúng không ạ? Và theo truyền thông Trung Quốc thì trong cái ngôi nhà này có tới 800 phòng mọi người nhé. Và người ta còn hay nói đùa rằng nếu trong này cô lao công và bác bảo vệ yêu nhau chẳng hạn thì họ sẽ được trải nghiệm là yêu xa. Đó. Và có vẻ như là chúng ta có thể vào được cái phía bên sân của ngôi nhà này để tham quan rõ hơn đấy. Mình thấy là cũng có những cái người khác người ta đến đây để chụp hình. Đây cũng là một cái địa điểm chụp hình rất là nổi tiếng tại thành phố Quý Dương thuộc tỉnh Quý Châu, Trung Quốc. Và ngôi nhà này cũng là ngôi nhà có giá trị gọi là lớn nhất ở Trung Quốc mà tư nhân đang sở hữu. Đó. Thật là bất ngờ đấy, nếu mà chúng ta không đọc những cái thông tin trước đó, không tìm hiểu thì đơn giản chúng ta nghĩ rằng đây là một khách sạn hay là một cái trụ sở cơ quan gì đó thôi. Tuy nhiên là không nghĩ rằng được là trong này chỉ có một gia đình chủ nhân của nó đang sinh sống. Quá là khủng khiếp. Quá là đẹp luôn. Phải nói thực sự rằng là ở bên ngoài khi mà nhìn cái ngôi nhà này thì mới thấy cái độ hoành tráng của nó mọi người ạ. Đây, đường này là đường Hoa Quả Viên, Hoa Quả Viên mọi người, Hoa Quả Viên. Wow, khủng khiếp thật đấy.
May quá là chủ nhân căn nhà này thì người ta cho phép mình, cho phép những người dân người ta vào tham quan ở phía trong sân thì phải. Cho nên là Linh thấy cũng rất là đông người đang tập trung ở phía cổng. Và buổi tối khi mà lên đèn thì đẹp lắm. Lát nữa Linh sẽ chờ đến lúc nó lên đèn để quay thêm những cái gọi là khung hình khác chia sẻ đến quý vị khán giả. Đó. Thưa quý vị là Linh đã bước sang đường rồi đây. Và ở ngay bên này thôi, nhìn cái cây nó còn thấy đẹp nữa, chứ đừng nói đến là cái khuôn viên của cái trong bên ngôi nhà này. Đây này, những cái cây ở bên ngoài cửa trông cũng rất là ấn tượng luôn. Những cái gốc cây to đùng, không biết gọi tên là cây gì nữa. Và cũng có nhiều những người dân Trung Quốc càng dần đến buổi tối thì họ lại càng tập trung đông hơn về đây để chụp hình. Đó. Ai cũng mong muốn là sẽ chụp được những tấm hình rất là đẹp mắt tại cái cổng của cái ngôi nhà này. Ôi giờ này người ta đã căng cái dây bên ngoài rồi, không cho vào xem nữa mọi người ạ. Đây, hai bạn nữ này chụp với cái tấm biển kia kìa. Đó, mình thấy là nhiều người cũng chụp với tấm biển này. Nó là cái địa chỉ của căn nhà này ấy. Đó, ở đây được gọi là số 99 đường Hoa Quả Yuán, thì là hoa quả viên ấy. Linh dịch ra như vậy, thuộc quận Nam Minh của thành phố Quý Dương, tỉnh Quý Châu, Trung Quốc. Đây là ngôi nhà giàu nhất Trung Quốc mọi người nhá, mà sở hữu của tư nhân. Đó, ngôi nhà giàu nhất của Trung Quốc đấy, không phải ở Thượng Hải, không phải ở Bắc Kinh, không phải ở Thâm Quyến hay là ở Quảng Châu, mà nó lại ở một trong những cái tỉnh thành nghèo của Trung Quốc, đó là tỉnh Quý Châu. Ui, cả một căn nhà như vậy mà chỉ có một hộ gia đình sinh sống, trời ơi, có tin được không? Nhà này mà buổi tối lên đèn đẹp lắm. Để Linh thử ngó ở trong này xem có cái gì hay nào. Người ta đã căng cái dây ở đây rồi. Lúc nãy mà mình sang sớm hơn một tí thôi thì có lẽ là đã được đi vào trong. Đẹp quá. Đây chỉ là một góc của ngôi nhà thôi mọi người ơi. Ngôi nhà này thì chỉ có gọi là chủ nhân chắc là tốn tiền nhất trong cái việc là công tác bảo vệ an ninh. Linh thấy là ở bên ngoài thì có những chiếc xe cảnh sát luôn ngoài đường ấy, bởi vì là nó không đơn thuần chỉ là một ngôi nhà nữa, mà đây nó thành một cái địa điểm gọi là được rất là nhiều người ta đến với thành phố này để mong muốn là chụp hình, check in. Đấy, thành một cái địa điểm du lịch luôn rồi. Vậy nên là ở ngoài đường ấy, để tránh cái sự gọi là ùn tắc hay là có những vấn đề về an ninh ấy, thì ngoài những người bảo vệ của ngôi nhà này thì Linh còn thấy cả công an, cảnh sát nữa. Trời ơi, tại sao có thể xây một cái ngôi nhà to như thế và chỉ dành cho gia đình mình sinh sống nhỉ? Gọi là quá nhiều tiền luôn. Và người đàn ông sở hữu cái căn nhà này cũng là người mà người ta truyền thông thôi, chỉ là truyền thông của Trung Quốc thôi, nói rằng đó là người giàu nhất ở tỉnh Quý Châu. Đó, người giàu nhất ở tỉnh nghèo nhất nhì Trung Quốc. Không vào trong được mới buồn chứ. Ở trong đường thì có phải là quay được thêm cho quý vị khán giả cùng xem không? Trời ơi, mỗi cái cổng thôi mà nó to như thế này. Đó, có cái ông bác ông thở oxy rồi này mà còn đến để chụp hình nha. Đấy. Thở oxy, không biết là Linh nói có đúng không nữa, nhưng mà mình thấy là có gọi là có cái ống thở ở mũi. Trời ơi, sao mà có thể có một cái nhà nó to như vậy. Đó, và cả một cái khu gọi là hoa lâm viên này, hoa quả viên này thì nó còn có cả một cái hồ ở bên trong kia mọi người ạ. Một cái hồ trong kia nữa. Đây, một cái hồ trong kia nữa. Và người ta ước tính là khoảng tất cả cái khu này là 18,2 triệu mét vuông. Đó, 18,2 triệu mét vuông. Thưa quý vị, càng dần vào buổi tối thì lượng người dân đổ về đây lại càng đông. Và bây giờ thì trời đã bắt đầu có những hạt mưa rồi.
Thật là đáng tiếc khi mà ngôi nhà này chưa bật điện thì trời ở đây đã bắt đầu mưa. Và có lẽ là tầm giờ này thì cơn bão cũng đang đổ bộ vào Việt Nam. Đó. Và đây là những cái bức hình hoa mẫu đơn được gọi là điêu khắc ở trên tường của ngôi nhà này. Có lẽ là bây giờ thì Linh cũng sẽ phải trốn vào một cái góc nào đó thôi. Có lẽ là mình sẽ lên cái chỗ cầu trên cao kia kìa thì mới tránh được cái cơn mưa này. Và hy vọng rằng là cơn bão Wiga này sẽ không tác động mạnh đến Việt Nam của chúng ta. Đó. Linh thì ở tại tỉnh Quý Châu cho nên là sức ảnh hưởng của cơn bão này đến cái tỉnh thành này có lẽ là nó sẽ không mạnh đâu. Bởi vì là chủ yếu nó sẽ quét qua Quảng Đông, Quảng Tây và các tỉnh thành phía Bắc của Việt Nam. Nhưng mà cũng hy vọng rằng là sẽ không có nhiều thiệt hại do cơn bão này gây ra đối với Việt Nam của chúng ta. Cũng như là hy vọng rằng là cả Trung Quốc cũng sẽ như vậy. Đó. Bây giờ Linh lên cái hướng ở trên cầu trên cao này thôi. Vì trên này thì nó còn có mái che. Thưa quý vị, khi mà Linh bước sang đến cái hướng bên này thì đây này, tòa nhà này nó đã lên đèn rồi đây này. Trời ơi, đẹp quá. Buổi tối nó lại trông càng lung linh hơn rất là nhiều nữa. Đó. Và do lượng người đến đây chơi, coi như đây như một cái địa điểm chụp hình check-in du lịch ấy, cho nên là đây, ngoài bảo vệ thì còn có những chiếc xe cảnh sát đấy đang làm nhiệm vụ bảo vệ an ninh ở cái khu này luôn. Đó. Buổi tối khi mà nhìn cái tòa nhà này thì mới thấy là nó còn đẹp mắt hơn rất là nhiều nữa. Rồi, trời ơi, buổi tối trông lung linh đẹp hơn nhiều. Đó. Wow. Quá là hoành tráng luôn. Ngôi nhà giàu nhất của tỉnh nghèo nhất nhì Trung Quốc tại thành phố Quý Dương. Trời ơi. Ôi dồi ôi, mưa quá rồi. Bây giờ mình biết vào đâu để trú mưa đây. À đây rồi. Vì ở đây có hệ thống mái che ở trên cao cho nên là mưa thì chúng ta có thể đi vào những cái chỗ này để chúng ta có thể là tránh mưa cũng được. Hy vọng là cơn mưa này nó không quá là lâu để Linh có thể đi di chuyển đến cả những cái địa điểm khác nữa, quay hình cho quý vị xem. Đó. Tòa tháp đôi của thành phố Quý Dương cũng đã lên đèn rồi. Đây chính là cái hồ mà lúc nãy Linh nhắc đến đây. Đây là một cái hồ nhân tạo mọi người nhé. Một cái hồ nhân tạo. Trời ơi. Và người ta còn gọi đây là rừng bê tông của thành phố Quý Dương, Trung Quốc. Một rừng bê tông luôn. Bởi vì xung quanh đây là có tới 300 tòa nhà chung cư như vậy mọi người ạ. Với cái mật độ dân số lên đến khoảng 500.000 người. Quá là khủng khiếp. Đó, khuôn viên ở trong này nó cũng rất là rộng luôn đấy. Và có những cái cây cầu đá kia kìa, những cái cây cầu đá nhân tạo ở góc kia kìa. Và trong kia thôi thì Linh thấy là mọi người, không hiểu là mọi người đứng ở kia để chụp hình hay để làm gì nữa, cũng rất là đông. Đẹp lắm. Có lẽ là ngày mai thì Linh sẽ quay trở lại đây và khám phá cái khu vực rừng bê tông này cho quý vị khán giả xem là ở trong đó thì nó như thế nào. Bởi vì là khi mà nhìn bằng mắt thường ở đây thì Linh thấy nó quá là khủng khiếp luôn đấy. Với rất là nhiều những tòa chung cư nó bao quanh cả một cái khu này luôn. Và cả khu gọi là Hoa Quả Viên mọi người ạ. Và chủ nhân ngôi nhà thì cũng chính là chủ nhân của cả cái khu này luôn. Đó, và thưa quý vị, khi mà Linh bước vào trong cái khuôn viên này thì ở một góc nhìn xa hơn thì mình có thể nhìn rõ toàn cảnh của một cái tòa nhà như cái lâu đài như vậy. Đó. Và trong khuôn viên này thì mặc dù trời mưa nhưng mà có những cái mái che như vậy, cho nên là chúng ta hoàn toàn có thể là chạy trốn vào đây để có thể là tránh những cơn mưa. Và những cái này thì là gọi là những cái tiện ích công cộng thôi mọi người nhé, chứ không vào đây không mất tiền phí, mất vé hay cái gì cả. Và ngay ở trong này thôi thì Linh còn thấy cả một vài những cái bạn Trung Quốc họ đang live stream, mà Linh cũng không rõ là đang live stream về cái gì, mà tại sao là các bạn ấy lại ngồi ở trong này. Đó. Trong này thì có 3 bạn, có lẽ là lát nữa các bạn ấy sẽ hát.
Bạn ấy vốn dĩ là đang hát đấy, nhưng mà hát không ra tiếng. Tuy nhiên là sau đó thì sẽ được ghép nhạc, và khi mà lên tẩu nhìn lên kênh của các bạn ấy thì lại có âm thanh. Đó, Trung Quốc người ta phát triển mấy này, mặc dù là đang cầm mic đang hát ở đây, nhưng mà ở bên ngoài thì không nghe thấy tiếng gì cả. Tuy nhiên là ở trên trên mạng ở trên mạng thì lại có âm thanh, mà có khi lại còn là rất là hay cơ. Đó, nó rất là kiểu của các pháp sư Trung Hoa, người ta đúng là lắm trò thật mọi người ạ. Đây này, đang hát chứ có tiếng gì đâu, không có tiếng gì cả luôn. Thế mới ảo chứ. Đó. Càng về buổi tối thì càng nhiều những cái người bạn trẻ, những cái người dân họ đổ dồn về đây để chụp hình. Rất là đông vui luôn. Quá là đẹp luôn đấy. Trời ơi, cái này mà có flycam chụp thì tốt biết mấy. Hôm trước thì Linh có đem flycam đi theo, nhưng mà sau đó thì đã bị hải quan của Trung Quốc người ta thu giữ mất. Và hẹn là đến lúc quay trở lại thì mới có thể là lấy lại được. Đẹp thật đấy. Ở đây thì còn có những người lớn tuổi thì vào buổi chiều thì họ chụp hình ấy. À đâu, họ nhảy múa, Đó, đẹp lắm. Linh sẽ cố gắng bước sang cả bên kia mọi người nhé. Đó, để cho quý vị khán giả xem được nhiều hình ảnh hơn nữa. Và đây, hai cái tòa tháp đôi buổi tối lên đèn này, nó cũng rất là đẹp đây. Đó. Những cái gì gọi là xa hoa, sầm uất nhất ở cái khu vực này thì có lẽ là đã tập trung hết ở cái khu Hoa Lâm Viên này rồi. Hoa quả viên. Thưa quý vị, không chỉ là cái ngôi nhà đó có sức hút đâu, mà hai cái tòa nhà tháp đôi này cũng là cái công trình mà được rất là nhiều người, những cái bạn trẻ đang đứng ở đây để chụp hình. Đó, đẹp lắm. Linh cũng muốn mình có thể vào đây và sau đó thì chụp hình với cả đây ngôi nhà này. Wow, quá là ấn tượng luôn. Ở trên đó thì ghi là, tóm lại là cũng có nhiều chữ, nhưng mà có chữ là I love Quý Châu. Đó, I love đây. Đó, đây là I love Quê Giáng. Đó, I love Quê Giáng có nghĩa là Quý Châu đấy. Đó. Chúng ta lại bước xuống cái hướng bên dưới này mọi người nhé. Ôi, các bạn này ăn mặc đẹp quá. Đây, wow, đẹp ghê. Ở đây họ bán những cái đèn lồng treo nho nhỏ cho các bạn nhỏ chơi. Wow, đẹp quá. Chắc là con gái xinh của Quý Dương này tập trung ra đây hết rồi. Mấy hôm nay không biết là các bạn gái xinh đi đâu, hóa ra là các bạn ấy chắc là đổ dồn ra đường này hết rồi mọi người ạ. Đông lắm nhá. Hôm nay cũng không phải là cuối tuần, hôm nay là thứ hai mà chỗ này vẫn đông vui như vậy luôn. Chụp đẹp lắm. Ở đây là chụp kiểu như là ở đây người ta chụp chuyên nghiệp ấy, vậy nên là Linh thấy là những cái bức hình mà người ta giới thiệu cho khách hàng ấy cực kỳ đẹp luôn. Quá là đẹp luôn đấy. Của Khan thì xem. Thế nào? Đẹp thật đấy. Phải nói là quá là đẹp luôn. Đông chưa? Đấy, nhìn cái lượng người đổ về đây để xem cái ngôi nhà giàu nhất của Trung Quốc này. Trời ơi. Wow. Đây, đúng là phải đứng ở góc nhìn này cơ mới thấy nó toàn cảnh nó đẹp như thế nào mọi người ạ. Đây này. Đấy, trời ơi. Lúc nãy là mình đứng gần quá cho nên là nó sẽ không bao quát được hết. Còn khi mà đã lùi ra tận trên cái hướng trên này thì phải nói là quá là hoành tráng luôn. Đó. Đúng là gái xinh của Trung Quốc chắc đổ dồn về đây hết rồi mọi người ạ. Trời ơi, đẹp quá. Rất nhiều bạn nữ xinh xắn, cũng như là một cái background quá là tuyệt vời như thế này thì tại sao mà
Nhất định là phải đến Quý Dương thôi mọi người ơi. Đó. Trời ơi, đông lắm, đông lắm. Trời ơi, các bạn nữ chụp trong này toàn là những gương mặt xinh xắn thôi. Đẹp cực kỳ luôn. Ở đây có cái dịch vụ chụp hình ấy, có nhiều người chụp hình. Wow, bạn này đẹp chưa? Bạn này đúng như người mẫu này. Đẹp cực kỳ luôn. Chụp ảnh này thì thường Linh thấy là khoảng 30 tệ một tấm. Wow, chụp quá là đẹp luôn đấy. Wow, hắn nào khác. Của khác thì xem. Đẹp cực kỳ luôn đấy. Các bạn ấy chụp đẹp. Nào khác, xem. Đẹp. Đó, các bạn gái thì xinh xắn. Cái background đằng sau thì đẹp. Đây là có nghĩa là có những cái máy ảnh mà zoom ấy, có những máy ảnh chụp cận ấy, thì chụp đẹp lắm. Đây này, đó, ví dụ như đây này. Đó. Wow. Đẹp thôi rồi luôn. Trời ơi, bạn nữ này cao xinh. Bạn nữ này đẹp chưa? Wow, như người mẫu luôn. Bạn bên cạnh thì thấp hơn một chút nhưng mà mặt cũng rất là xinh gái. Trời ơi, đông vui thật đấy. Ôi rồi, đến chỗ này mới thấy nhiều gái xinh Trung Quốc thật mọi người ạ. Các bạn ăn mặc lại còn đẹp nữa. Lâu lắm rồi thì mình không quay kiểu như là quay tập trung vào các bạn nữ, các bạn gái. Nhưng mà đến đây thì đúng là không thể nào mà không quay được. Có nhiều người ăn mặc kiểu rất là chất luôn đấy. Đấy, nếu mà các bạn nữ mà đến đây thì chắc chắn là sẽ không thể bỏ lỡ chỗ này đâu. Bởi vì đây chụp hình đẹp lắm. Có cái máy ảnh nữa thì tốt biết mấy. Đẹp chưa? Wow. Rồi, không biết phải nói gì luôn đấy. Tại vì là quá là nhiều những cái gương mặt xinh đẹp luôn. Đây này. Trời ơi. Hai bạn này đẹp chưa? Bạn này đẹp chưa? Rồi, hai bạn nữ này xinh quá. Nó là đẹp luôn. Nó là rất là đẹp luôn đấy các bạn. Wow. Cái góc nhìn này á, góc nhìn này cực kỳ đẹp luôn. Đó. Đây, con gái Trung Quốc là tập trung hết ở đây rồi đây. Con gái Trung Quốc xinh xắn chắc là tập trung hết ở đây rồi. Xinh thì thôi rồi. Thưa quý vị, Linh vừa bước lên một cái gọi là cầu trên cao để có thể đi sang đường ấy. Và Linh đã đứng ở một cái góc nhìn rất là xa với cả cái tòa nhà này. Đó. Đây. Thì ở trên này ấy, và không chỉ ở trên này đâu, thì ở ngay cái khu dưới này thôi thì cũng có rất là nhiều mọi người dân ấy, tập trung để có thể là chụp hình với tòa nhà từ phía xa xa này. Đấy, đây là đã ở bên này đường rồi mọi người nhé. Và ngay cả trên này cũng vậy. Ngay cả cái chỗ cầu thang này cũng vậy. Đó.
Đấy thì ở trên này thì người ta gọi là cũng tận dụng cái con đường này, cái cây cầu này để có thể là bán hàng ở phía trên cầu luôn. Ngoài ra thì lại cũng có những cái nhóm chụp hình khác. Đây là chụp hình người ta lấy tiền đấy mọi người ạ. Đấy, tận dụng từng tí một để có thể là gọi là kiếm tiền luôn. Đây này. Đấy, khi mà đứng ở trên này chụp hình thì sẽ được những cái khung hình như thế này. Trông cũng rất là đẹp mắt đây. Đó, trông cũng rất là đẹp mắt đấy. Đấy. Ngoài ra thì là những cái gian hàng của những cái người dân, họ có những cái xe di động ấy và để đồ trong đó, xong rồi đến lúc thì là kéo lên là bán hàng thôi. 15 tệ một tấm mọi người ạ. 15 tệ một tấm. Đó, trên bảng này có ghi này. Đây. Đây, cho quý vị khán giả xem một góc nhìn ở bên phía này, bên phía của hai tòa nhà. Đó. Ui, con đường này vào cái giờ này mà vẫn đông như vậy luôn. Đã là 10 giờ tối rồi mọi người ạ. Đó. Biểu tượng của thành phố Quý Dương, tỉnh Quý Châu, Trung Quốc. Đấy. Rất là đông luôn. Đó, khi mà ở trên cao chụp hình thì sẽ được như này này. Đó, đẹp lắm. Đấy, đẹp. Đây. Ngoài những cái món đồ kia thì ở đây Linh thấy cả những cái vòng tay các thứ. Người Trung Quốc người ta thích đeo mấy cái vòng kiểu như này lắm. Đông quá. Cái con đường này bị chiếm dụng để bán hàng ấy, cho nên là nó trở nên là chật hẹp hẳn, trong khi cái số lượng người đi lại thì rất là đông. Đó, đây này, wow. Đúng là một tòa lâu đài nguy nga tráng lệ luôn. Đẹp, đẹp thật sự. Đó, con đường phía dưới thì như này đây. Cái đường cầu trên cao này này, cầu vượt qua đường này thì người ta có cả thang máy mọi người ạ. Có cả thang máy luôn. Không chỉ là cầu thang điện đâu mà là cả thang máy và cầu đường bộ. Đấy, ở đây lại còn xem gọi là cái này là xem gì, xem tứ trụ thì phải. Đây còn làm nêu nữa, móng tay nữa. Đó. Tận dụng từng tí một để mà gọi là chụp hình luôn. Đó, những gia đình này. Đó. Bây giờ Linh đang có lẽ là Linh sẽ lại đi xuống dưới. Linh sẽ lại đi xuống dưới. Vâng thưa quý vị, trong tập này Linh đã đưa mọi người chúng ta trải nghiệm một tuyến tàu điện ngầm thuộc một trong những tỉnh nghèo nhất của Trung Quốc, đó là tỉnh Quý Châu, đến với ngôi nhà giàu nhất của thành phố Quý Dương, cũng thuộc tỉnh này luôn. Và có lẽ chúng ta không nên gọi đây là ngôi nhà mà nên gọi đó là một tòa lâu đài thì đúng hơn, đúng không ạ? Và những cái hình ảnh này là những hình ảnh cuối cùng Linh muốn gửi gắm và chia sẻ đến quý vị khán giả. Hy vọng rằng nếu mà quý vị khán giả có nhu cầu về du lịch Trung Quốc thì có thể nhắn tin cho Linh qua số điện thoại Linh để ở phía trên này. Cảm ơn quý vị khán giả rất là nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại.